Trong chính trị hiện đại, một câu chuyện thích hợp có thể phân định thắng thua của một cuộc bầu cử thông qua một bộ luật. Trong kinh doanh, một câu chuyện phù hợp sẽ quyết định tài sản quý giá nhất của công ty, đó là thương hiệu. Mình là Herbert, chào mừng bạn đến YouTube Best Everything, nơi chia sẻ kiến thức cũng như là nuôi dưỡng tâm hồn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá những bài học quý giá từ cuốn sách Content Marketing trong kỷ nguyên 4.0, The Strategic Storyteller, Content Marketing in the Age of the Educated Consumer. Tập đầu tiên của ngày hôm nay được mang tên đó là Nhà kể chuyện đại tài. Trước tiên thì mình sẽ để cái timestamp lên màn hình để các bạn có thể tìm theo dõi là trong video này sẽ có những phần như thế nào nhé. Những câu chuyện là yếu tố cơ bản của danh tiếng, không kể được câu chuyện là đồng nghĩa với việc không có tiếng tăm và đặt chiến thắng vào tay kẻ khác. Cuốn sách này chứa bộ dụng cụ giúp bạn xây dựng câu chuyện theo một hướng mới giữa cuộc sống hối hả và phức tạp hiện nay. Mình rất là recommend các bạn đọc cuốn sách này. Thì đối với mình nghĩ thì kỹ năng marketing nó không còn dành riêng cho những các bạn làm trong mảng marketing nữa, mà tất cả những hoạt động trong đời sống hàng ngày cũng như là trên công ty đều cần kỹ năng marketing. Bạn phỏng vấn, trả lời câu hỏi phỏng vấn cũng là marketing. Các bạn giới thiệu hoặc là thuyết trình những cái dự án và ý tưởng mới của mình cũng chính là marketing. Và các bạn nêu ra quan điểm, làm một video cũng như là viết một bài post trên Facebook hoặc là những cái networking site thì đó cũng là marketing. Đầu tiên, tại sao câu chuyện rất là quan trọng và những dẫn chứng mình đã đề cập tới ở đầu video, thì bây giờ mình muốn giải thích thêm về cái lý do tại sao câu chuyện lại rất là quan trọng. Hàng ngày, não bộ tiếp nhận một lượng thông tin khổng lồ, nhưng bạn có thật sự để tâm và nhớ chúng sau một khoảng thời gian? Thế giới luôn khao khát và bị thu hút bởi những câu chuyện. Thông tin thì quá nhiều và rất đổi phong phú, nhưng chuyện kể lại là một thứ rất là hiếm hoi. Thứ hai, cuộc sống chúng ta ngày càng nhanh lên. Chúng ta trò chuyện nhanh hơn hẳn so với 10 năm trước. Con người đang bị nghi thức hóa dần bởi lối sống nhanh. Đó là nguyên nhân vì sao mà TikTok thành công đến vậy. Công nghệ kỹ thuật số đã phá bỏ mọi rào cản giữa các ngành nghề. Chẳng mấy chốc, tất cả chúng ta đều sẽ phải kể câu chuyện về tiến trình sự nghiệp của riêng mình. Chúng ta sẽ phải nêu bật những ưu thế tối đa của bản thân, công việc, công ty, tương lai qua cách kể chuyện của riêng bạn. Câu chuyện của bà Tân Vlog là gì? Là một phụ nữ chân chất nhà quê cùng với những món ăn siêu to khổng lồ tham gia nền tảng mạng xã hội YouTube ở độ tuổi trung niên hoặc là độ tuổi cao. Đối với câu chuyện của Hoa hậu Hà Nhi là gì? Là một cô Hoa hậu dân tộc thiểu số đầu tiên của Việt Nam đã vượt qua những tục lệ cổ hủ để đi đến con đường giáo dục. Hai ví dụ đó đã nêu lên sự quan trọng của câu chuyện như thế nào. Vậy câu chuyện của kênh YouTube Best Everything là gì? Thực sự thì mình cũng đã luôn suy nghĩ và rồi mình đã quyết định gửi đến người xem là Herbert là một đứa sinh viên vùng quê nghèo cố gắng tự học hỏi mọi thứ và muốn chia sẻ những kiến thức đó đến cho mọi người. Thật ra để kể một câu chuyện hay hoặc là chọn đúng một câu chuyện là một công việc không hề dễ dàng. Chính bản thân mình cũng đang loay hoay để định vị được cái câu chuyện cốt lõi cho kênh của mình. Cho nên nếu bạn hoặc là nhãn hàng của bạn vẫn còn loay hoay hoặc là đã thực hiện rất là nhiều chiến dịch marketing nhưng mà vẫn chưa định vị được câu chuyện cốt lõi cho nhãn hàng của mình, thì việc đó nó không phải một mình bạn gặp phải những cái trở ngại đó. Thì mình hy vọng sau những video này thì các bạn sẽ tìm ra được lời giải đáp. 2. Kể chuyện là một quá trình sáng tạo đột phá. Thì trong quá trình kể chuyện chúng ta sẽ có 3 cấp độ mà chúng ta cần phải để ý. Thứ nhất là ở cấp độ cá nhân, thứ hai là ở cấp độ tổ chức và cuối cùng là ở cấp độ chiến lược. Ở cấp độ cá nhân, các nhà kể chuyện có chiến lược phải phát triển được năng lực của mình và tư duy theo hướng mới. Thì trong quá trình kể chuyện họ có thể đóng vai trò là cố vấn, là nghệ sĩ, thám tử, nhà báo hoặc là nhà điều hành. Thứ hai là ở cấp độ tổ chức, thì công việc kể chuyện yêu cầu chúng ta phải tìm ra thứ ngôn ngữ và hình ảnh mới để khắc họa mục tiêu và mục đích của chúng ta sao cho đông đảo công chúng đều hiểu được, chứ không chỉ dành riêng cho một nhóm nhỏ dân trong nghề. Nhờ làm rõ mục đích của mình với mọi người, đồng thời chúng ta cũng hiểu được cái mục đích đó rõ hơn. Ở cấp độ chiến lược, chức năng kể chuyện được phát triển toàn diện trong tổ chức, có thể tạo nên sự khác biệt giữa thành công và thất bại. Chiến lược kể chuyện không chỉ dành riêng trong những chiến lược kinh doanh mà còn trong chiến lược về chính trị. Nếu có một chiến lược kể chuyện thích hợp và phù hợp, có thể phát triển và đem đến cho nhiều lợi ích với cái tài sản quý giá nhất của mọi công ty hoặc là một cá nhân, đó là thương hiệu. Chúng ta đi qua phần cuối cùng của video ngày hôm nay, đó là làm cho câu chuyện của bạn nổi bật. Nếu bạn đã từng kể câu chuyện của chính mình hoặc là cho những nhãn hàng nhưng vẫn không thành công, không sao cả. Dù ta có nắm bắt bao nhiêu dữ liệu chẳng hạn như là xu hướng tiêu dùng của con người hay căn chỉnh trải nghiệm khách hàng khéo léo thế nào đi chăng nữa, thì chúng ta vẫn không thể nào biết chắc được là điều gì khiến họ tin tưởng hay mua một món hàng nhất định.
Những nhà cố vấn, nhà tiếp thị về nhà khoa học dữ liệu hay là nhà quảng cáo cũng không thể nào chắc chắn nói rằng là họ thật sự hiểu rõ đối tượng mà họ nhắm tới. Vì sao vậy? Vì hiệu quả của marketing nói chung hoặc là nội dung marketing nói riêng không chỉ dựa vào trên những nguyên lý hoặc là quy tắc và cơ sở dữ liệu mà còn phụ thuộc vào một khía cạnh rất đặc biệt, đó là khía cạnh bền vững của bản chất con người. Khi mà nói đến bản chất con người thì từ khoa học trí tuệ nhân tạo hay là bất kỳ một chuyên gia đầu ngành cũng không có khả năng nắm bắt trọn vẹn được điều đó. Vì vậy thì hãy kể chuyện một câu chuyện hay và nổi bật hơn những câu chuyện còn lại, hơn là chúng ta cố gắng để kể một câu chuyện chỉ để nắm bắt khách hàng. Vậy thì một câu chuyện nổi bật sẽ có 3 yếu tố. Đầu tiên đó là một nội dung ổn. Hai, đó là thông tin hữu ích. Và cuối cùng đó là không nhàm chán. Đầu tiên, như thế nào là một nội dung ổn? Là những câu chuyện hấp dẫn giữa sự kỳ bí và khoa học. Những câu chuyện mà dẫn dắt sự chú ý và mở rộng tâm trí. Chúng hiệu quả không phải là bởi vì những ý tưởng đó đã được cố tình tạo dựng nên, mà nó nhằm đánh thức những nhu cầu quan trọng của chúng ta như là trí tuệ, sự kinh ngạc và sự thú vị. Thứ hai thì một câu chuyện ổn, một nội dung ổn được cấu tạo nên bởi những thông tin hữu ích được cung cấp liên tục, có liên quan và có tính logic. Thì thế giới phát triển không ngừng, cái việc liên tục cung cấp cái nguồn thông tin hữu ích có liên quan đến câu chuyện của chúng ta là một cách chắc chắn để phân biệt bản thân và nâng cao giá trị của bạn hay là nhãn hàng. Cuối cùng, để nắm bắt được bản chất của sự kỳ diệu của câu chuyện thì hãy nghĩ về trạng thái mà bạn không muốn xảy ra nhất đối với câu chuyện của mình, đó là nhàm chán. Bất kỳ chủ đề nào đều có thể trở nên nhàm chán nếu nó không có sự bất ngờ. Nếu câu chuyện quá dễ đoán, chúng ta sẽ cảm thấy nhàm chán. Con người thích được kích thích để suy đoán, suy nghĩ, thì bạn làm cho một người khi nhìn vào logo của công ty mình hay là nghĩ về thương hiệu của mình để suy đoán và tưởng tượng ra, nghĩa là bạn đã có những bước đầu thành công. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Tập tiếp theo thì mình sẽ mang đến bài học tiếp theo trong cuốn sách, đó là bộ não xử lý marketing và chiến lược tạo niềm vui. Các bạn đừng quên nhấn đăng ký subscribe, like, share video cho mình nhé, hoặc có thể ủng hộ cho team của mình qua những thông tin bên dưới, cũng như mình đã để những cái link của những cái dự án và những cái series video ở bên dưới. Goodbye, see ya.